Hello mọi người, chắc là mọi người sẽ đang rất là thắc mắc, ủa hôm nay tại sao mình xuất hiện ở đây vào một cái khung giờ rất là kỳ quặc như thế này và không có như ở vlog lần trước mà mình hứa. Ok, thì tại vì á là có rất là nhiều người hỏi mình là tình hình mình mấy hôm nay như thế nào, tại vì nghe tin tức là Pháp dạo này đang đình công, một cuộc đình công rất là lớn, kiểu khổng lồ, siêu to khổng lồ trên toàn nước Pháp. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách mà mình nấu buổi tối của mình, đồng thời chúng ta sẽ nói chuyện với nhau một xíu về những ngày mà mình đi học ở đây, cũng như là việc mình sử dụng phương tiện công cộng trong suốt những ngày mà các bạn ở Pháp đang đình công, và khi mà mình bắt buộc phải đi học lại thì mọi chuyện nó diễn ra như thế nào. Ok, thì mình đổi qua một xíu để cho các bạn để dễ nói chuyện với các bạn, cũng như là mình sẽ làm đồ ăn trong lúc đó luôn. Thì tại vì hôm nay mình đi học về trễ, tại vì tàu nó quá đông mà nó chạy quá chậm nên là nó bị stuck rất là nhiều. Mặc dù là cái tàu bình thường mình đi học thì nó vẫn chạy bình thường, nhưng mà nó đông lên tại vì những tàu khác không chạy nên người ta bắt buộc phải qua tàu này. Nên là mình sẽ ăn một cách gọn nhẹ, mình sẽ làm spaghetti. Thì mình sẽ làm với thịt heo bằm, sốt cà chua và mì ý. That's it. Mình sẽ làm một ít salad để ăn chung nữa. Ok, thì ở đây mình sẽ có thịt heo. Cái này lúc sáng trước khi mình đi học mình đã rã đông ra rồi. Cái này khoảng tầm gần 100g. Hôm trước mình mua 300g thì cái này là 1/4 á. Mình sẽ lấy thêm ra một trái cà chua, nửa trái để xào và nửa trái để mình trộn salad. Và mình cũng có ở đây cái loại cải này để trộn salad và một ít ớt chuông, thì đương nhiên là không xài hết một trái rồi. Thì đầu tiên mình sẽ ướp cái thịt này trước nha các bạn. Tại vì mình ăn một lần nên mình sẽ làm ít thôi. Mình sẽ lấy một cái muỗng nhỏ như này, mình bỏ vào đây một ít bột nêm. Bột nêm của nó thì tại vì mỗi lần mua nó cũng khá là xa và khá là cực á, nên là mình mua một lần một túi 1 kg luôn. Của hiện tại mình chưa có cái thằng để để ra nên là mình cứ lấy như thế này. Một muỗng cà phê là được nhãn nhẹ, và một ít tiêu. Đây là tiêu của mình. Các bạn ướp ít gia vị thôi, tại vì kiểu ví dụ bán nó lạc thì mình còn thêm gia vị được, chứ nó mà mặn rồi thì không biết làm sao luôn. Thôi để nó qua một bên. Rồi bây giờ rau thì mình có như vậy thôi. Mình sẽ rửa rau và cắt gọt nó trước. Cái cải này là cái này trong video trước thì các bạn không thấy, tại vì cái này mình mua hôm trước đó nữa, 2-3 hôm trước rồi. Cải này giống như kiểu cải salad á, nhưng mà cái gốc nó dài dài chứ không phải là tròn. Mình sẽ gỡ ra, mình rửa. Chắc là mình sẽ xài được hết chứ không hết đâu. Cải này thì nó nhỏ nhỏ nên là ăn mì gói cũng được, ăn salad cũng được. Ok ra chắc như vậy. Tại vì spaghetti á, thì nó chỉ có mì ý với thịt bò, không, mình làm thịt heo nên là nó sẽ kiểu mình cảm giác là nó không có rau thì nó sẽ kiểu khô khô như thế nào, nên mình sẽ làm thêm salad. Và mình sẽ sử dụng thêm 1/3 trái ớt chuông này nữa. Còn còn lại thì mình sẽ wrap lại và mình bỏ tủ lạnh. Đây, tại vì mình ở một mình nên là mình không ăn hết, nhưng mà nếu mà các bạn có 2 người thì các bạn có thể ăn hết một chai. Nhưng mà các bạn đã wrap nó lại rồi thì khoảng 1-2-3 hôm gì đó các bạn nên xử lý hết, nếu không thì nó sẽ bị hư á. Rồi mình bỏ cái hộp ra luôn. Để rửa các rau này với lại cà chua. Ok, mình sẽ cắt cái làm đôi, bỏ cái phần cuốn đi, tại vì trên đây nó hơi bị hư. Không biết sao một túi 4 trái, mấy trái kia không bị gì, thôi cái này nó bị không có vấn đề, nên mình sẽ gọt bỏ cái phần này. Chắc có thể là do
cái trong một túi 4 trái như vậy thì nó có những trái ngon và những trái không ngon. Trở lại với câu chuyện những ngày giông bão ở đây. Cuộc đình công này được xem là cuộc đình công lớn nhất trong năm nay. Thì như mọi người có thể cập nhật tin tức ở trên các báo đài gì đó về việc đình công của nhân viên ngành đường sắt trên toàn nước Pháp luôn, chứ không phải riêng gì Paris, nên là mọi thứ bây giờ nó rất là phức tạp. Thật ra mọi người nghe thì có vẻ là hơi sợ, nhưng mà cơ bản là người ta đình công là người ta sẽ không chạy tàu, người ta sẽ không chạy metro, các tuyến metro nó không hoạt động. Xe buýt thì được, có hôm thì được 1/3, có hôm thì được 1/4, có hôm thì được 1/2. Còn xe tram thì tùy lúc, như hôm nay là khoảng 20 phút có một chuyến, bình thường thì khoảng 5 phút là có rồi, 50 phút rồi là có rồi. Nên là mọi người có thể tưởng tượng được một cái viễn cảnh là mười mấy la metro chỉ chạy được có hai tuyến, thì tất cả những người mà đi những tuyến còn lại sẽ phải trèo lên đường, đi xe máy, xe hơi, xe đạp, nói chung là đường xá thì rất là đông đúc. Rất may cho mình là cái tuyến tram mình đi học á, nó vẫn chạy, nhưng mà nó ít chuyến hơn bình thường. Thì tại vì những cái line metro khác á, nó không có chạy, nên là người ta phải đổ dồn vào cái tram. Thế là hôm nay mình đi học rất là đông, đông ơi là đông luôn, đông thật sự đông luôn á. Tại vì bình thường mình đi học vào cái tầm là 2 giờ, mình học lúc 3 giờ đến 6 giờ chiều, là cái giờ đó nó rất là vắng, tại vì giờ đó hay làm gì cả. Nhưng hôm nay nó lại quá đông, mình sợ hãi. Đến lúc về mới thật sự là một cơn ác mộng các bạn à. Từ lúc bình thường mình đi á là khoảng 30 phút, nhưng hôm nay mình đi từ trường về nhà mất 1 tiếng rưỡi. Trời ơi là trời. Ok, cà chua này mình sẽ cắt nhỏ ra và kiểu chop cho nó nhuyễn á, để lát xào chung với thịt. Còn cái phần còn lại thì mình sẽ sắc lát để mình bỏ lên salad luôn. Và trong lúc đó thì mình sẽ bắt nước lên để mình luộc mì trước. Ok. Rồi mình để nó đi cho luộc mì. Cái cà chua còn lại thì mình sẽ sắc kiểu khoanh miếng to một xíu. Mọi người có thể sử dụng cà chua bi cũng được, nhưng mà mình thì thích ăn cà chua to này. Nhưng mà tùy hôm, có hôm thì cà chua bi nó giảm giá còn 99 cent một túi thì mình cũng mua về mình ăn. Mọi người đừng lo nha, tay mình lúc nào trước khi làm đồ ăn cũng rửa nên nó sẽ rất là sạch. Cải này thì mình sẽ sắc. Sắc này gọi là sắc gì trời? Sắc sỏi hả? Nó nhỏ như vậy. Nói chung nó làm mọi người cắt như thế nào mọi người cảm thấy ăn được thì là bếp của mình. Mọi người hỏi bếp này là bếp gì, mình cũng không biết nó là bếp gì nữa. Ga cũng không phải ga, bếp từ cũng không phải bếp từ, bếp điện cũng không phải bếp điện. Nói chung nó là cái hệ loại gì mình cũng không biết. Các bạn cứ để cà chua với lại cải này chung một cái hộp để trộn, hoặc là các bạn trộn tô cũng được, không sao cả. Ok. Rồi ớt chung thì mình để đó, tại vì lát nữa các bạn sẽ biết mình sẽ làm gì nữa. Đồng thời mình cũng sẽ lấy một ít hành tây cho mọi người. Đây là một cái củ hành tây, mình chắc là sẽ không xài hết. Mình sẽ bỏ ra. Mình không để lại cho miếng hớt là tại vì trên nước của mình đang có cà chua bằng. Các bạn canh chừng nha, nước sôi thì chúng mình sẽ bỏ nhiều. Trở lại công chuyện kia. Thế là hôm nay mình đã đi học. Tại vì thật ra là nó bắt đầu từ thứ 5 rồi cơ, nhưng mà sau khi nghỉ liên tục, tại vì những ngày trước là kiểu không có tàu chạy luôn á, không có tàu gì để chạy, thì hôm nay mình đã phải đi học. Tại vì hôm nay là buổi học cuối cùng của một cái môn. Môn này thì bọn mình không có tin nên là cũng không có sao cả, nhưng mà mình đã viết báo cáo đi học rồi. Thì đó, xong rồi cái mình phải đi học. Lúc đi học thì bình thường chỉ có điều là nó sẽ chậm hơn bình thường một xíu, bình thường khoảng nửa tiếng, thì hôm nay khoảng 45 phút kiểu vậy. Xong rồi lúc về nó thật sự là ác mộng. Mình đứng trên xe mà như kiểu các bạn tưởng tượng, từ lúc mình qua đến giờ chưa bao giờ mình tưởng tượng được cảm giác đó luôn á mọi người. Mọi người có thể hiểu là
không có một cái chỗ, một cái mét vuông nào nữa, một cái mm vuông nào nữa ở trên tàu luôn, tại vì nó rất là đông. Đông đến lúc mà cửa tàu không đóng được, cứ mỗi lần như vậy là phải đóng 2-3 lần gì đấy. Ok, hành tây này mình sẽ sắc nửa củ và sắc nhỏ, sắc hạt lụa. Nói chung thì mình không làm theo một cái style gì cả, mình làm theo cái style ăn của mình. Mình ăn và mình nghĩ nó ra như thế nào thì mình làm lại y vậy, và mình cảm giác ăn được là được. Ok, thì bây giờ bếp nó cũng nóng rồi đó. Các bạn sẽ thấy khi mà mình nấu ăn mình hay để một cái tờ giấy báo ở dưới. Lý do là thứ nhất là để một lát nữa mình gom mình dục luôn, mình gom cái tờ báo ở dưới và mình dục vì nó sẽ rất là gọn. Thứ hai là tại vì cái chỗ này nó cũng có giới hạn không gian đó, nên là các bạn sẽ không biết. Bình thường mình rửa chén thì mình cũng phải để, nhiều khi để xong lên đây rồi nhiều khi nó dơ hay gì đó thì mình tốt nhất là chúng ta cứ lóc một cái tờ giấy báo xong rồi để cái tấm hớt lên. Mình sẽ cất nửa củ còn lại vào tủ lạnh nha mọi người. Đã sôi mình sẽ bỏ mì vô. Đây là mì ý của mình. Mình sẽ lấy khoảng nhiêu đây, cỡ kiểu mình cũng không biết nữa, nhưng mà kiểu một mình ăn đó là cái ngón tay cái để vào cái đốt trong cùng mỗi ngón tay trỏ nè, thì nó vừa cái bát mì này. Ok, rồi mình cứ thả nó vô đó thêm một chút nữa. Mình cũng bị ham ăn lúc nào mình bỏ gì mấy hôm luộc toàn bị dư. Trong lúc luộc mình sẽ bỏ một ít dầu ăn, lý do là để cho mì nó không có bị dính vô cái đáy nồi, ít thôi nha mấy bạn, với lại nó không có bị dính vào nhau. Rồi các bạn cứ để đó, một lát nữa mình sẽ nói cho các bạn biết khi nào thì nó chín. Bây giờ mình sẽ lấy một cái chảo ra để mình xào thịt bò, xong xào sốt ha. Chảo này mình đã rửa rồi, mình để lên bếp và mình sẽ bỏ một cái cục bơ vào. Đương nhiên không phải một cục, một ít, một lát bơ. Bơ ở bên đây rẻ lắm mọi người, không có như ở Việt Nam mỗi lần mà mẹ hay gì mình mua bơ để làm bánh đó thì nó hơi mắc tiền. Mình cho thêm một ít dầu ăn nữa, ít thôi, tại vì kiểu bơ không thì nó sẽ cháy á. Khi mà nó bắt đầu các bạn thấy chảo nó nóng rồi đó nha, nó nóng như thế này thì mình sẽ bỏ hành tây vào trước nha. Các bạn kiểu xào cái hành tây nó chín một xíu, làm thế nào để biết. Cái này hồi đó mẹ mình chỉ mình là kiểu nhìn nó trong lên, nhìn nó trong lại là được, tại vì không cần xào kỹ quá đâu, tại kiểu gì mình lát cũng bỏ thịt heo vô xào lại nè. Rồi mì này nó nướng nó sôi nè, các bạn cứ để mì, các bạn lấy cái tay á, các bạn hoặc là lấy cái đũa nén cho nó rớt hết cái cọng mì xuống như cái nồi nước sôi này nè. Rồi ok, bây giờ mình sẽ bỏ heo của mình vào. Các bạn nhớ lấy cái đũa hoặc là lấy cái muỗng á, nó ra chứ không nó sẽ bị dính cục á, thì ăn nó không có ngon. Khi mà nếu mà nhà có một bò bằm thì mình sẽ trộn cả hai thứ, hoặc là có xúc xích thì mình sẽ bỏ vô, nhưng mà hôm nay thì mình chỉ có thịt heo nên chỉ làm một thứ này thôi. Rồi trộn xào cho nó chín một xíu, cẩn thận chúng ta đang để ở lửa lớn nhất. Chúng ta xào mà không cần phải mở lửa nhỏ đâu, nên là cứ để lửa lớn thì nó bắt đầu nó trắng lại, nó không còn hồng nữa là nó đang chín từ rồi đó. Đó thì khi mà mình đi học như vậy á, nó rất là bất tiện, tại vì chiều này đến lớp bình thường rất là đông, đến 40 bạn, là mà hôm nay đi học chưa được 20 người, là các bạn là như kiểu mình á, là mình đã có cách để đến được trường, mà có những bạn họ không thể đến trường được thì phải nghỉ thôi. Và mình vừa mới nhận được thông tin hồi nãy trước khi mình bật lên mình quay video là những cái lớp vào ngày thứ một lớp thôi, hai lớp vào ngày thứ tư và thứ năm của mình đã bị cancel, tại vì giáo viên không đến được trường mà họ cũng không biết là khi nào họ sẽ đến được trường. Đó, nói chung là cũng rất là fun. Ok, mình sẽ bỏ cái phần cà chua này vào nha mọi người. Rồi
Rồi các bạn sẽ thấy là nó sẽ không giống được cái mì Ý mà chúng ta hay ăn. Tại vì cơ bản là người ta không thể nào bỏ cà chua bằng không được, chúng ta phải có một cái tomato sauce nữa. Ở bên đây cái này nó rất là nhiều, các bạn có thể mua nó rất là nhiều hãng, mỗi như kiểu mình gặp tiệm thì mình mua thôi. Nó một lon như thế này là bao nhiêu đây, 95g là 100g á. Thì thường một lon á mình sẽ dùng để mình ăn được 2 lần, nhưng mà hôm nay mình chỉ nấu có 1 lần nên mình chỉ cho nửa lon thôi. Các bạn bỏ vô các bạn sẽ nghe cái mùi gì đó nó rất là cà chua và nó rất là Ý thôi, như kiểu cái mùi này hay nghe trong đi giờ. Phần còn lại mình sẽ bỏ tủ lạnh, nhưng mà các bạn đừng bỏ tủ lạnh quá lâu nó sẽ bị mốc nha. Rồi các bạn cứ thế mà trộn lên. Nếu mà các bạn thấy nó quá đặc thì các bạn có thể cho một ít nước vào, nha mọi người, ít thôi. Nhưng mà thật sự thì trên đường chả có bạo động, chả có biểu tình gì cả, chỉ là người ta đình công mà người ta không chạy tàu thì nó rất là vất vả trong việc di chuyển thôi. Còn cái chuyện mà chúng ta sợ là nó loạn lạc, nổ súng này kia thì không xảy ra. Mình sẽ check mì. Mình lấy cái đũa nè, nó sẽ nóng nha mọi người. Các bạn dùng cái tay các bạn bấm vào thì mình thấy nó còn cứng. Một cách nữa là các bạn có thể ngắt một cọng ra, các bạn ăn thử. Nếu mà các bạn thấy vừa rồi thì thôi, nó vẫn còn sực ấm nên là mình sẽ để một chút nữa. Mình sẽ ném tới cái này nha, không biết là nó như thế nào, ném thử có được chưa. Nó hơi lạc nên mình sẽ bỏ thêm một ít muối. Đây là cái hũ muối bên đây, khoảng tầm 1 muỗng cà phê. Cái này thì tùy gia vị mỗi người hen. Ok, mình nghĩ là được rồi. Mình sẽ tắt cái bếp của cái chảo này đi và nhắc nó xuống để qua một bên. Nóng nha mọi người. Đây, để nó qua bên đây. Rồi cái này thì mình sẽ sắc sợi nha các bạn. Dao này hồi nãy sắc hành tây nó cũng không bị gì. Nói chung là salad thì mọi người muốn bỏ cái gì á cũng được, tại vì kiểu mọi người ăn cái gì mọi người bỏ cái đó. Đây là 3 thứ mà mình hay ăn. Có những lúc mình sẽ bỏ cả hành tây nữa. Mình thấy là nó hơi bị dài so với cải nên mình sẽ cắt nó làm đôi. Ok, cho vào đây. Rồi để đó một lát trộn. Rồi cái thớt đây là cái chỗ mình móc cái thớt và một cái tấm khăn để mà mình lau chén, lau dao. Rồi cái đống này mình sẽ bỏ. Còn cái này là chén thịt hồi nãy, bỏ qua đây, cái thớt mình sẽ rửa. Mình nghĩ là đã được rồi các bạn. Ok. Thì mình sẽ lấy trực tiếp ra cái dĩa của mình luôn, tại vì cũng có một mình nên là mình cũng không có phải bỏ ra tô xả nước hay gì. Bình thường thì mình cứ luộc xong mình bỏ ra dĩa thôi. Các bạn nhớ tắt bếp đi nha, tại vì bếp của mình theo kiểu bếp hẹn giờ á. Tại vì người ta sợ là các bạn không hẹn giờ rồi các bạn quên nó đi ra ngoài nó cũng không ấy thì rất là nguy hiểm, nên là bắt buộc là khi nào các bạn ấy của các bạn, khi nào chúng ta mở lên chúng ta cũng phải hẹn là chúng ta sẽ nấu trong bao nhiêu phút. Thì nó hết thì chúng ta cứ bật tiếp thôi. Bếp này nó rất là lâu nguội. Như đây có ít không nhỉ? Không, nhưng mà mình nghĩ là đủ rồi, tại vì tối ăn salad mà cũng no. Rồi mình sẽ để qua một bên để mà mình trộn salad. Ớt heo dao này chưa rửa. Ớt heo dao này vào đây. Salad mình sẽ trộn cái gì? Cái chai, mình có một cái chai giấm. Cái này là giấm Benzamic, ở đây nó sẵn như thế này. Thì bình thường mình chỉ cần lắc lên mình đổ vô thôi. Còn nếu như mà ở nhà, không biết ở Việt Nam có thì mình phải. Hồi đó ở nhà thật sự á, là khi mà mình ở nhà là mẹ mình đi chợ nấu ăn hết tất cả mọi thứ cho mình. Và bây giờ khi mà mình
phải tự qua đây và mình phải tự nấu ăn, tự làm tất cả mọi thứ. Bởi vì nếu mà mình không làm mình sẽ đói. Thì mình cảm giác như kiểu là ôi rồi ngày xưa rất là sướng và mình cảm thấy rất là thương mẹ. Tại vì kiểu nhiều khi mẹ đi làm về trễ rồi nhưng mà mình biết là mẹ rất là mệt, nhưng nếu mà một mình mẹ có thể ăn bánh mì hay là ăn cái gì đó, nhưng mà mẹ phải nấu cơm cho mình, nấu cơm cho ba ăn. Thật sự là các bạn sẽ thương ba mẹ rất là nhiều, nhiều hơn nhiều luôn á, khi mà các bạn phải rời xa vòng tay ba mẹ. Và mình cảm giác như thế này, sẽ không có một người phụ nữ, không có một người mẹ, không có một người vợ nào có trách nhiệm là lo cho cái bụng của bạn cả. Bởi vì đó là chuyện của bạn, cái bụng của bạn thì bạn phải tự lo. Nên là hãy cảm thấy biết ơn, bởi vì đâu đó vẫn còn một ai đó nấu ăn cho mình. Nhưng nếu mà hiện tại mọi người đang có người để nấu ăn cho, đó là một điều rất hạnh phúc rồi. Đây, mình sẽ bỏ một ít đường vào đây nha, bỏ thẳng vào trong đó luôn, ít thôi nha mọi người. Tại vì tùy giấm này bên đây người ta sẽ không bỏ đường nữa, nhưng mà mình ăn kiểu cũng hơi ngọt. Rồi mình sẽ trộn lên. Mình cảm thấy đó là ở châu Âu nó mình nghĩ là ở Việt Nam cũng có, nhưng mà tại vì như mình đã nói, ở Việt Nam chẳng bao giờ mình đi chợ nấu ăn, bởi vì má đã lo hết tất cả các thứ cho mình. Bây giờ mình cảm thấy mẹ mình tuyệt vời quá, thật sự rất tuyệt vời. Những người phụ nữ mà đi làm công sở về mà còn phải nấu cơm cho gia đình là những người phụ nữ rất tuyệt vời nha các bạn. Đó, mình sẽ trộn nó như vậy. Trời, nghe mùi là đã muốn ăn rồi. Giấm, những kiểu là ở đây nó có rất là nhiều dressing như thế này. Mình có giấm này nè, balsamic nè, ngoài ra thì mình còn có cái fine herb này, như kiểu sốt này cũng để ăn salad. Các bạn chọn, các bạn lấy các loại rau. Thường thì cái này nó sẽ ăn với spinach hoặc là mấy cái rau phiên vịt đó. Đổ cái này lên là ăn được. Mình thấy cái đó ở đây nó rất là tiện cho chúng ta. Ok, nhưng mà mình vẫn thích dầu giấm nhà mẹ mình làm hơn nha mọi người. Đây là mì, sau đây mình sẽ đổ cái sốt này lên. Bỏ cho một ít tiêu lên nha, nếu các bạn có thể ăn tiêu được. Còn mình thì mình ăn cay lắm. Mình sẽ nêm luôn tương ớt vào đây, để một lát kia qua khi mình phải ăn thôi. Ok, ta-da, như vậy là mình đã có đồ ăn rồi. Và bây giờ mình sẽ đi ăn. Tuy nhiên mình sẽ không quay cái cảnh mình ăn đâu, tại mình ăn xấu lắm. Và mình cũng, dạo này mình ăn nhây lắm. Ok, mình chắc là có lẽ mình sẽ chào tạm biệt các bạn ở đây. Rất mong là video này sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn một phần nào về tình trạng giao thông của Paris khi mà mọi việc nó đình công như thế nào, và mình sẽ phải sống sót như thế nào sau cái cuộc đình công đó. Thật sự thì nó cũng yên ổn, yên bình chứ không có gì cả, chỉ có điều là giao thông bị ảnh hưởng rất là nặng nề và nó sẽ gây ra rất là nhiều phiền toái cho các bạn. Và đồng thời cũng chia sẻ cho các bạn một món ăn nhanh gọn lẹ để mình ăn khi mà mình đi học về. Mong là các bạn sẽ thích video này. Các bạn đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ video này đến nhiều người hơn. Biết đâu được món này của mình sẽ giúp cho một số bạn nào đó không có quỹ thời gian và phải đi học, đi làm rất là nhiều thì sao. Đừng quên kết nối với tụi mình trên Facebook và Instagram, bởi vì mình sẽ trở lại với rất là nhiều video nữa về cuộc sống của du học sinh ở châu Âu, cũng như là dắt các bạn đi chơi một số điểm nữa, bởi vì Noel sắp đến rồi và mình cũng sẽ chuẩn bị với một số video đi chơi với các bạn. Còn bây giờ thì chào tạm biệt, chúc các bạn một buổi tối vui vẻ. Goodbye. Ok, chắc là mọi người thắc mắc ủa tại sao mà tới đây mà chưa hết mà còn có cái gì nữa và lại có cái túi gì ở đây. Thì tại vì lúc mình up cái video này thì nó sẽ có một số cái cập nhật một xíu, nên là mình mới vừa đi học về và bây giờ là buổi trưa, nên là mình sẽ update cho các bạn trước khi mà kết thúc video. Tại vì mình đã quay cái video đó từ hôm thứ Hai rồi, thì hiện tại mình đã đi học lại được bình thường. Nói bình thường thì cũng không đúng, một số lớp vẫn bị cancel và tàu metro thì vẫn chưa chạy, nhưng mà tram hôm nay nó đã thông thoáng hơn. Tuy nhiên có một điều là tram nó không chạy suốt tuyến nữa mà nó chỉ chạy một khoảng thôi, nên là lúc sáng mình đi học tram không có chạy hẳn tới trường mình, nên là mình phải đi bộ 15 phút cách trường mình mấy bến vậy đó. Thì nói chung là hiện tại thì cũng khá là ok rồi, mọi chuyện đã dần dần trở lại bình thường, và mình mong là qua tuần sau thì mọi thứ sẽ trở lại bình thường, bởi vì tuần sau là tuần thi của tụi mình không muốn là mình phải trễ giờ thi hay là phải đạp xe đạp đi thi, tại vì rất là mệt. Đường đến trường thì không có xa, nhưng vấn đề là dốc lên dốc xuống rất là nhiều, nên là sẽ rất là đuối.
Còn bây giờ thì chính thức chào tạm biệt các bạn, và mình sẽ đi hưởng thức buổi trưa của mình. Tại vì hôm nay mình đi học về và hồi nãy phải đi bộ cũng như là đạp xe đạp một khúc nên là cũng hơi mệt rồi. Nên là bây giờ cần ăn một cái gì đó để lấy lại năng lượng liền luôn, chứ không thể nào ăn tiếp được. Ok, bye bye.